Xin chào tất cả các bạn đang theo dõi kênh YouTube Hội Người Mường. Đẻ đất đẻ nước là áng sử thi hùng vĩ của người Mường, là một bài mò dài được dùng trong các nghi lễ đám ma bằng tiếng Mường. Toàn bộ đẻ đất đẻ nước nói về một vấn đề lịch sử chính trị xã hội. Đây là lịch sử của người Mường, đồng thời cũng là lịch sử của loài người, từ thời sơ khai cho đến khi có giai cấp. Chương thứ tư, đẻ cây si. Đất thung ngấm nước, đất đã tơi. Đất đồi ngấm nước, đất đã mềm. Cây si mọc lên mơn mởn, cây si lớn lên như thổi. Đầu hôm cây si lớn bằng thân chày, sớm ngày cây si lớn bằng cái chiếu. Buổi chiều cây si lớn bằng sọt 4, sọt 3. Cây si mọc 40 cành trà, cây si mọc 30 cành trọm. Có một cành chót vót, mọc một lá tròn von, vút thẳng lên trời. Bố con nhà ông vua trời ngồi ăn cơm ở cửa sổ cái, ngồi uống rượu ở cửa sổ tông, trông xuống trần gian, ngó xuống trần gian, thấy cây si mọc lên lồ lộ, thấy cành si mọc lên xum xuê, che kín hết cả một bên đất. Cây si mọc lên rườm rà, che kín hết một bên chân trời. Trần gian phơi lúa không khô, phơi rau ngành chẳng ráo. Trời thấy, trời muốn dẫm. Sấm thấy, sấm muốn đạp, nhưng sợ mất con ruộng bắc mạ. Rã củ, rã khoai, trần gian khốn khổ. Bố con nhà ông vua trời, cạp thép vào miệng con sâu gang, cạp vàng vào miệng con sâu hốc sâu hà. Sai sâu hốc xuống ăn ngoài da, sâu hà xuống ăn vào lòng. Ăn lòng cây si cho ngọt, móc ruột cây si cho ngon. Dáng con sâu hốc như cái hông, lông con sâu hốc bằng lá danh bái. Hớt hớt hải hải, sớm hôm xuống đi ăn da. Dáng con sâu hà như cái tuồng, lông bầm sờm, vện vằn da báo. Nửa đêm nghiệu ngạo, xả xuống, đi ăn ruột cây si. Từ đó, sâu hốc xuống ăn da, sâu hà xuống ăn trong. Cắn gốc, móc lòng cây si. Cây si héo rũ nên ràng ràng, héo vàng nên rợ rợ. Rễ cây si đã mục, gốc cây si đã đổ. Cành cây si ngã lấp dưới thung lũng, đầu cây si ngã vật bên đồi chu. Chuyện đó đã rồi, hồi đó đã xong, lại nghe chuyện cây si long gốc, nghe chuyện cây si mục cành, đẻ ra mường, ra nước.